So in this case, I did not take any facial scan. I just took the CT scan and desktop scan. And let me show you the video. So I took the CT scan and I brought up the CT file to Rainbow CT Viewer. So we can adjust the house field unit of the CT. So this is a house field unit adjustment. We make a tragus line. And also we can use our infraorbitale line so that we can match the interpupillary line. And we are doing the mid-palata suture. So basically we have three planes. We have ala tragus line here, and we do have infraorbitale, and we do have mid-palata suture. So without doing any facial scan, we just use the CT scan file and we established occlusal plane. So from ala tragus line, we can have our occlusal plane and is established in this program. And we convert it to STL file and we transfer this file into exocad. So we open this STL file in an exocad. And this is a CT scan data, and this is desktop scan data. And we are using the abutments as a reference points when we merge and match these two together. So without using any facial scan, we are just using CT and desktop scan, and we are designing our prosthesis. So the matching is complete. And we transfer that to virtual articulator in exocad. So instead of doing waxo, we can just easily design our prosthesis like that. Because it's a virtual articulator, we can go with a protrusive movement. And also we can check the lateral movement of the teeth of the dentition. So without doing any Facebook, without doing any waxo, we can just virtually design our prosthesis in the exocad program. And we do have this. We do have a beautiful result. And this is provisional prosthesis. So first we need to take a good cone beam CT. And what I mean by good cone beam CT is the CT has to be very clear and precise. And to protect the patient from the radiation, the CT has to have a low dosage of radiation. And also, this bright CT has a metal artifact reduction technology. If there is a metal artifact, it's not going to be very accurate, so it reduces metal artifact to get a clear view. And we also have AI technology, AI supported convenience. It automatically generates the arch, it automatically detects the mandibular nerve. So once you take the CT and then you transfer this CT file into this Rainbow 3D Viewer program.
And from Rainbow 3D Viewer, as I showed Và you, we với cái can phần make mềm Rainbow 3D establish View này our thì mình occlusal sẽ plane dễ dàng vẽ được cái mặt phẳng nhài. because we do have all the anatomic Bởi vì landmarks. chúng ta có tất cả những cái mốc giải phẫu đã được xác định trên xương. This Rainbow 3D Viewer also Và has cái an phần mềm AI Rainbow technology in it, 3D Viewer này thì còn có cái AI trí tuệ nhân tạo đã được tích hợp vào and it can automatically và find tự our động occlusal plane. tìm mặt phẳng nhài. It uses L tragus line in Dựa orbital trên plane and Alan mid Tragus palatal line suture line. và xác định luôn cái đường của giới hạn của xương hàm. So it automatically make our occlusal plane, but it's not like 100% Nhưng mà thực accurate, tế so you là need to make cái a độ little chính xác bit không of phải là adjustment if you 100%. need to Một số make trường some hợp thì chúng adjustment. ta còn phải tự điều chỉnh lại. So we can see from the front Và and from nhìn the từ phía lateral, trước và nhìn từ phía bên là có thể là đánh giá được cái dấu hiệu and we 3D can này. easily make this beautiful Và rõ ràng là sau đó prosthesis. chúng ta có thể dễ dàng thiết kế ra cái phục hình sau cùng như thế này. Not only we can determine the occlusal plane, but Không also những we là can phát simulate hiện our ra implant cái fixtures. mặt phẳng nhai mà If you mềm select này the fixture, còn giúp it chúng ta automatically lựa chọn được locate cái your loại fixture implant into the right spot. và đặt cái implant ở đúng cái vị trí của nó. So back to my case, the Vâng, và trở provisional lại cái prosthesis ca was của made tôi and delivered to the patient. thì tôi đã thiết kế và This chế is tác the ra phục lateral hình tạm, view of sau the đó là gắn provisional trên mẫu hình nhân. prosthesis. Đây là cái hình ảnh nhìn nghiêng cái phục hình tạm này trên mẫu hàm thạch cao. And the prosthesis is in accordance with pre-established occlusal plane with adequate occlusal scheme. Và cái mặt phẳng nhai đã được xác định trước, được sử dụng để thiết kế cái phần phục hình tạm này. Nicely made prosthesis was delivered to the patient and the result was very good. Nó rất là tốt. So after verifying occlusion, function, aesthetics, I decided to move on to final definitive restoration. Như vậy là sau khi mình tìm được cái mặt phẳng nhai và mình thử trên miệng bệnh nhân thông qua phục hình tạm thì mình sẽ chuyển tới giai đoạn là chế tác phục hình sau cùng. To make my final restoration, first is the final impression. Thì đầu tiên là chúng tôi cần phải lấy dấu sau cùng. So I'm doing intraoral scanning of the full mouth implant fixtures. Tất cả những cái implant thông qua scan body. In most of my cases these days, I always use intraoral scanner. I basically use prime scan from Dentsply Sirona. Prime scan của Sirona, của Dentsply Sirona. And not only for the single implant, but also for the full fixed implant restoration is always accurate and very precise. Thì cái việc scan thông qua cái máy scan này mang lại cái kết quả Some rất là of you chính xác. may wonder the accuracy and preciseness of the intraoral scan. Sẽ thắc mắc là cái độ chính xác của cái máy scan này như thế nào đối với trường hợp mất trong toàn So hàm. intraoral scan is done, and I made my zirconia prosthesis out of this intraoral scan data. Và đây là cái hình ảnh zirconia mà tôi chế tác ra sau khi thiết kế trên phần mềm. And I was wondering about the fit and the accuracy of the intraoral scan. So I made a conventional impression. Cho nên là trong can này tôi cũng đồng thời thực hiện lấy dấu truyền thống. And I also made a stone cast. And as I said, I made the zirconia out of this intraoral scan. And then I verified the fit and accuracy in the stone cast. Tôi thử trên cái mẫu hàm này để xác định xem thử là nó có chính xác hay không. Look at the fitness of the zirconia. It's very precise. You can achieve the passive fit. Có cái sự khít sát thụ động mà mình có thể quan sát thấy ở đây. So if you can do the intraoral scanning very precisely, then the accuracy and fitness is very good. Mà đảm bảo được cái việc scan chính xác thì mình sẽ thấy là cái độ khít sát của phục hình nó rất là tốt. So for maxilla, it's not very hard to use intraoral scanner in all even though our cases. Đặc biệt là trong trường hợp mất răng toàn hàm. Because for maxilla, we do have parallel rugae, and the intraoral scan is very accurate. And we can also use additional scanning devices like clover resin to make that to increase the scanning accuracy and scanning speed. Để tạo ra những cái điểm nối hoặc là điểm tham chiếu thì cái kết quả scan nó sẽ dễ dàng hơn. However, the problem is the lower.
It is very hard to scan the full arch case, especially đặc biệt là on the trong những cái lower. trường hợp mà mất răng toàn hàm. Because unlike maxilla, mandible has no Giống như là hàm reference trên, points. hàm dưới The thì tissue không có cái are điểm tham very chiếu nào mobile, cả, và cái and mô there's mềm ở tongue, hàm dưới and thì there's nó cheek, di động, and there's a và lot mình of sẽ bị ảnh saliva. hưởng bởi mô má, bởi lưỡi. So in this case, I'm Do trying to đó cho nên scan là trong the trường hợp này lower tôi đã scan hàm implants. dưới. See how hard it is. Thì các bạn có thể thấy là It's scan rất not là being khó. scanned well. Nó không có scan được cái kết quả thấy được chính xác. Now it's being scanned. But look at the inaccuracy of the scan. Mình có thể quan sát được cái độ không chính xác trong lúc scan. There's a lot of saliva, and the tissues are very mobile. And look at the cheek here. Và mình sẽ thấy cả cái má Very nữa. inaccurate. Và nó sẽ tạo ra cái kết quả vô cùng là không chính xác. So if you can scan your implants even in lower, then that's okay. But most of my cases, I could not scan the lower full arch implant. Nhưng mà thực tế là tôi không có hàm dưới thì tôi không có scan. Then we have to come up with a new option. In those cases, in those hard cases with intraoral scanners, bite tray scan will be an effective solution. Tôi đã chế tác ra cái bite tray scan. Thì đây là một cái công cụ hiệu quả trong những cái trường hợp mà lấy dấu khó, đặc biệt là đối với trường hợp một So let me show you, it's a different case, but let me show you what the BTS is. Tooth number 12 and number 21 were belly, and we need to extract those two teeth out. Có răng 1, 2 và 22 cần được nhổ. So we did extraction and we did some bone graft. We placed two bright implants in those extraction sockets. Trong cái ổ nhổ, ổ răng đã nhổ. And we connected the scan abutments. And we took the rubber impression, and then we scanned the impression. Và tôi thực hiện lấy dấu truyền thống, sau đó tôi scan lại dấu này. So let me show you the video. Here is the video clip that shows the details of BTS. Để các bạn thấy rõ được là scan cái dấu truyền thống này nó như thế We nào. just inject light body. Thì mình sẽ bơm cái silicone lỏng And vào. then we just take the bite tray impression, Rồi very conventional way. Lấy dấu bằng cái silicone putty, nhưng mà sử dụng cái This bite is the tray final là lấy impression dấu of the liên bite tray. And we trim the access sau of đó the thì impression mình sẽ material. cắt cho cái rìa nó gọn lại. Also in the proximal Và area. đối với vùng da kẽ răng á, thì mình cũng lấy bớt cái cao su ra. This is after impression trimming. We scan the Sau khi spray. mà mình cắt tỉa bớt rồi thì mình sẽ xịt And we scan it with the top scanner. lên trên cái bề mặt dấu này và tiến hành scan bằng máy scan bàn. The first scan is done. Sau khi scan lần đầu, We're trimming out the tôi unnecessary part of the cắt impression tỉa đi scan. những cái vùng không cần thiết. And we have to do second scan Và because the tôi light sẽ tiến hành penetration scan was lần not hai. good enough, so we are trimming the impression material a little Cái more ánh so sáng that của the cái light máy can scan nó sẽ penetrate không all the way có to thể the nào mà tới impression. được những cái ngóc ngách của cái phần scan Scan body, spray cho nên là again. mình sẽ cắt tỉa bớt And we silicone, do the second scan. xịt bột phủ một lần nữa và scan lần hai. And we have two scans, the first scan and the Như vậy là second mình sẽ scan, có and hai we cái file scan match those two scans. và mình sẽ chập hai file này lại với nhau. We're stitching the two scans. And now we do have accurate vertical working test so that we can move on with the zirconia mẫu hàm crowns. mới, So I mẫu hàm designed mới có độ 3 chính xác unit cao hơn bridge nhiều. with the Và dựa trên đây zirconia. thì mình sẽ thiết kế ra một hình sau cùng là And một cái also cầu I milled, zirconia 3 centered, đơn vị. and finished Sau the khi mà nung zirconia. thiêu kết, chúng ta sẽ hoàn tất đánh bóng phần sau cùng. So this is the final outcome of the Đây là cái kết prosthesis. quả sau cùng của phục hình zirconia trên implant. And also another case that I did oral 4 and Và một mandible. ca khác đó là tôi có cái We ca duplicated oral existing 4 denture and used them as a custom impression tray. và tôi đã sử dụng cái
có sẵn And for the để top, sao we chép just nó took ra the và conventional tạo complete thành một denture cái ngày lấy impression. dấu cá nhân. And for the lower, it was very hard to use Đối với lại internal hàm trên, scanners, đối với so hàm I dưới thì took the mình sẽ rất final khó sử impression dụng with máy a scan trong rubber miệng. impression Do đó material. cho nên là tôi sử dụng cái phương cách là lấy dấu truyền thống bằng silicone. Because we use existing dentures Bởi as vì a chúng ta custom sử tray, dụng we cái could hàm take giả it to thực occlusive tế record. của We could bệnh take the nhân bite làm at the same cái day. khai lấy dấu cá nhân, cho nên là mình sẽ sử dụng cái hàm đó để ghi dấu liên hàm luôn. This is the final rubber impression of the impression Đây skin là một cái bodies. khối And lấy we dấu mà did the mình đã same lấy hàm thing, trên the hàm dưới desktop và scan of dấu the liên impression. hàm. Thì với cái khối này And we mình can sẽ easily access to scan the lại 3D bằng scan cái máy data scan bàn in the và software khi đó program. mình sẽ có một cái dữ liệu 3D. In this data, we do have the information about tissue surfaces, our surfaces of the denture, and intercostal record. Và kể cả khoảng liên hàm. And we can easily convert this 3D data into the working CADs so that we can actually design the final prosthesis. File STL 3D của cái khối này thành cái file 3D của cái And nền with the hàm help trên of the và hàm facial dưới. scanner, we could design our zirconia more aesthetically, functionally, and Sau đó predictably. thì với việc sử dụng cái dữ liệu face scan sẽ thiết kế ra khung hình sau cùng hài So hòa với with thẩm mỹ gương mặt BTS, hơn. bite tray scan Như vậy technique, là I was với free cái from the kỹ thuật difficulty in là internal bite scanning tray of the là ghi mandible. dấu bằng cao su có liên hàm thì mình sẽ So có another đủ case dữ with liệu để chế BTS tác ra khung technique, hình sau cùng. 6 implants were placed in lower mandible, all on 6, and we used the duplicate denture as a custom tray, and it was very hard to use internal scanner to scan these 6 implants, so I just took the quick rubber impression of the skin bodies. Same thing, I did a desktop scan of the impression and then converted it to ExoCAD, and we can easily design our prosthesis. Lấy dấu liên hàm và scan cái khối này. Dựa vào cái dữ liệu sau khi scan xong thì tôi thiết kế một hình sau cùng. So nicely fabricated full arch prosthesis was made Cái and phục hình sau cùng được delivered to thiết the kế patient. rất là kết quả rất là ổn. So if you have hard time in using internal scanner in full mouth case, Khi mà sử dụng máy scan trong miệng quickly để scan take a toàn hàm VPS impression thì khi and đó do mình hãy cứ lấy VPS. dấu VPS. And now back to my case, the first prosthesis was milled and sintered, and also Sau khi lấy dấu same xong very thì fine tôi đã cắt procedure. zirconia thành cái khối phục hình nguyên khối như thế này và kiểm tra cái độ khít sát I made trên a mẫu stone hàm. cast with conventional impression technique, and I verified the fit of the zirconium prosthesis. Thì tôi sử dụng để The kiểm fit tra was very good cái and độ khít passive sát. and Mình sẽ thấy precise. là cái độ khít sát rất tốt, có sự khít sát thụ động. So this was my next step. I tried in the zirconia in the patient mouth, and I used my pattern resin so that I can check the bite. Để kiểm tra khớp cắn. So I took the tentative bite with pattern resin, and then I used my silicone bite to have the accurate bite of upper and lower. Để ghi lại cái dấu liên hàm. And what I did next was I used my pattern resin to contour the soft tissue around the pontic base area. Để tạo hình và để ghi dấu lại cái hình dạng đường viền trước. Unlike the previous case, I did not use any diamond bars to make open pontic, but I just added my pattern resin so that there's no space between the prosthesis and the soft tissue. Sử dụng pattern resin để ghi dấu lại cái tình trạng mô mềm hiện có của bệnh nhân thôi. We're doing the same thing on the left axilla. I'm adding a little bit of pattern resin to the pontic base area. And same thing with the lower. It's pontic base contouring with pattern resin. And this is the final result. Took the bite. I modified the contour of the pontic, and this is how it looked after I removed it from the patient's mouth. Lấy cái phục hình ra khỏi miệng bệnh nhân, và đây là cái hình ảnh mà pattern resin đã được định hình ở những cái vùng nhịp cầu. And once I contoured the pontic base, I did put it back into my stone cast, and I removed the soft tissue cast completely. Và tôi sẽ dùng mũi khoan để tôi bỏ đi cái phần thạch cao ở phía bên dưới. And then I injected light body impression material in between the prosthesis and the stone. Để bơm
By injecting the light Thì bằng body, cách we này can represent the contour tôi of the soft sẽ tissue thể hiện được from the cái patient to hình the dạng model. của cái mô mềm ở trên mô hàm thịt cao. The same thing I did for Và my tương tự mandible. đối với hàm dưới, tôi cũng làm với So cách I thức put tương the tự. zirconia Đó là prosthesis back into the tôi still cast, để cái phần hình remove the zirconia soft lại tissue vào trong cast, hàm dưới, and sau then tôi injected sẽ my loại light bỏ body bớt cái impression phần thịt material. cao đi ở bên dưới phần nhịp cầu, và tôi sẽ sử dụng là silicone lấy dấu loại nhẹ So a để week tái later, I tạo lại send cái this hình dạng to mô my mềm. lab technician Sau again đó for tôi the sẽ final gửi nguyên cái khối glazing này and final về lab, contour of the và zirconia nhờ lab sẽ tái tạo prosthesis. lại cái đường viền, cái phần nhịp cầu ở trên cái phần hình And my zirconia. technician did a great job, and Và he finished this cái piece anh like chàng kỹ this. thuật viên của tôi đã làm cái kết quả rất là tốt, và sau đó thì trả lại cho tôi cái kết quả phụ hình sau cùng như thế này. Look at the nice contour of the Mình sẽ contour thấy face. là cái đường And he viền did the ở coloring and những cái vùng nhịp staining, cầu nó rất and là he made tốt, a root form. và mình sẽ thấy là cái hình dạng giải phẫu của những cái răng nó cũng rất là And for tốt. the mandible, he made Đối với a hàm double dưới crowns. thì mình So sẽ dùng cái because kỹ the thuật angle gọi là lesion kỹ was thuật a little double bit crown. out to buckle, so he made a Có double nghĩa là crown làm prosthesis. hai cái mão chồng lên nhau. Kỹ thuật này áp dụng cho cái phần hình hàm dưới. Yes, so very nicely done. I Cái kết did quả this ở piece phía very lab nicely. thì rất là tốt. So to do this type of case, Và để first you thực need hiện an cái accurate, ca như thế precise, này clear thì đầu CT. tiên chúng ta cần phải có một cái file And you scan take the CT rất là CT rõ và chính xác. and you design your Sau đó prosthesis thì with the CT data. mình sẽ thiết As I kế said, cái you phần send hình the trên CT data file CT. into Rainbow 3D Viewer, Mình sẽ chuyển cái file này vào and then trong you cái can get phần the mềm occlusal plane. Rainbow 3D Viewer. Với cái phần mềm này mình xác And định then mặt with the phẳng occlusal nhai plane establishment, you send it to ExoCAD và program, đưa and vào then you ExoCAD, design your prosthesis. và sau đó là thiết kế phục hình. And you can make provisional. Sau đó thiết kế And phục when hình the tạm. provisional is done, you Từ can phục hình move on tạm to the rồi final prosthesis. mình sẽ chuyển sang phục hình sau cùng.